Ba Cao chuẩn bị chơi ngu. Để coi cái kẹp bắt cái ba cái Gắn vào lấy hai tay á, giữ vào hai sợi dây. Nó có rớt nó rớt cái thùng thôi, không rớt dây. Không rớt người. tao ôm đu cậu ở trên á, nó mới chắc đuôi cái móc á, lấy thêm cọng dây nữa nịt vô. Treo nó móc. Cái cây kia ngắn quá. Gì? Có rung không Ba Cao? Ba Cao giờ con dây đó ở trên này Ba Cao. Ba Cao thì cùng thôi ra. Con dây xanh á, con dây xanh nối hai thùng lại á. Đủ. Nó kiểm tra á, kiểm tra chắc ăn không? Rồi rồi. Đây gọi là con người lười đi. Con người lười đi. Tối nay về đăng cái YouTuber. Chúng tôi chỉ nhận kiện hàng chứ không nhận người. Chúng tôi chỉ nhận kiện hàng thôi chứ không nhận người. Phải ngồi trên điều khiển đi.